Bạn hôm nay mình sẽ quýnh Crazy Egg. Đâu rồi? Ở đây. Màn này thì mình cũng đã có chơi lần rồi. Mình lấy nó nhưng mà màn này mình chưa chơi qua, nên ngày hôm nay quyết định sẽ chơi luôn. Đây cái đội hình mình đã dùng để quýnh đó. Mà chơi không có vật phẩm gì chứ hơi khó rồi. Ok, chơi luôn. Wow. Chém thôi, mình còn 22.000 máu, xong mà mình đẩy lùi nó, nên là mình mới chiến thắng được. Giờ nó thích chơi mấy con hải cẩu ra, nhưng đang không tâm rồi.
ra để rồi mới khá là xa nhà. Người đỏ thì chết liên tục. Quên người khác mình nó bán tự chết nó chết. Tay quá. Ngày mình chơi có đền xịn hơn nên là chủ không mất miếng máu rồi luôn. Bye bye các bạn nha, hẹn gặp các bạn ở những video tiếp theo.